Tôi là sự rung động của giàu có và tiền bạc. Tôi vô cùng hạnh phúc và biết ơn những điều tuyệt vời xung quanh tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì đến với tôi. Tôi là tiền bạc. Tôi là giàu có. Tôi là thịnh vượng. Tôi là đủ đầy. Tôi là tài lộc. Tôi là sung túc. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút tiền bạc về với tôi. Có nhiều dòng tiền đang chảy mạnh mẽ về phía tôi. Tôi thấy tiền ở khắp mọi nơi. Tiền liên tục và dồi dào đến với tôi. Mỗi việc tôi làm, mỗi người tôi gặp đều mang lại cho tôi một dòng tiền lớn. Tôi cho phép tiền bạc đến với mình. Tôi hân hoan chào đón tiền bạc chảy về phía tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi ngày, mỗi giây, mỗi phút. Tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tiền về với tôi trong cả lúc mà tôi mong đợi và cả những lúc tôi không mong đợi. Tiền yêu thương tôi vô điều kiện. Tiền sẵn sàng đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Càng yêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền giúp tôi thực hiện mọi điều mà tôi muốn. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Nguồn tiền từ khắp mọi hướng đang chảy về phía tôi. Nguồn tiền từ khắp mọi nơi đang chảy về phía tôi. Tôi luôn trong tâm thái đón nhận cơ hội và tiền bạc. Tiền sinh sôi nảy nở không giới hạn trong mỗi hoạt động kinh doanh, hoạt động đầu tư của tôi. Tôi là bậc thầy thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền về với tôi ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi biết ơn tiền vì tiền đang đến với tôi thật dễ dàng và nhanh chóng. Tôi là sự rung động của giàu có và tiền bạc. Tôi vô cùng hạnh phúc và biết ơn những điều tuyệt vời xung quanh tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì đến với tôi. Tôi là tiền bạc. Tôi là giàu có. Tôi là thịnh vượng. Tôi là đủ đầy. Tôi là tài lộc. Tôi là sung túc. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút tiền bạc về với tôi. Có nhiều dòng tiền đang chảy mạnh mẽ về phía tôi. Tôi thấy tiền ở khắp mọi nơi. Tiền liên tục và dồi dào đến với tôi. Mỗi việc tôi làm, mỗi người tôi gặp đều mang lại cho tôi một dòng tiền lớn. Tôi cho phép tiền bạc đến với mình. Tôi hân hoan chào đón tiền bạc chảy về phía tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi ngày, mỗi giây, mỗi phút. Tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tiền về với tôi trong cả lúc mà tôi mong đợi và cả những lúc tôi không mong đợi. Tiền yêu thương tôi vô điều kiện. Tiền sẵn sàng đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Càng yêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền giúp tôi thực hiện mọi điều mà tôi muốn. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Nguồn tiền từ khắp mọi hướng đang chảy về phía tôi. Nguồn tiền từ khắp mọi nơi đang chảy về phía tôi. Tôi luôn trong tâm thái đón nhận cơ hội và tiền bạc. Tiền sinh sôi nảy nở không giới hạn trong mỗi hoạt động kinh doanh, hoạt động đầu tư của tôi. Tôi là bậc thầy thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền về với tôi ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi.
Tôi biết ơn tiền vì tiền đang đến với tôi thật dễ dàng và nhanh chóng. Tôi là sự rung động của giàu có và tiền bạc. Tôi vô cùng hạnh phúc và biết ơn những điều tuyệt vời xung quanh tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì đến với tôi. Tôi là tiền bạc, tôi là giàu có, tôi là thịnh vượng, tôi là đủ đầy, tôi là tài lộc, tôi là sung túc. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi đang thu hút tiền bạc về với tôi. Có nhiều dòng tiền đang chảy mạnh mẽ về phía tôi. Tôi thấy tiền ở khắp mọi nơi. Tiền liên tục và dồi dào đến với tôi. Mỗi việc tôi làm, mỗi người tôi gặp đều mang lại cho tôi một dòng tiền lớn. Tôi cho phép tiền bạc đến với mình. Tôi hân hoan chào đón tiền bạc chảy về phía tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi ngày, mỗi giây, mỗi phút. Tiền bạc và sự giàu có là một phần quan trọng trong cuộc sống của tôi. Tôi thu hút tiền một cách dễ dàng. Tiền về với tôi trong cả lúc mà tôi mong đợi và cả những lúc tôi không mong đợi. Tiền yêu thương tôi vô điều kiện. Tiền sẵn sàng đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Càng yêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền giúp tôi thực hiện mọi điều mà tôi muốn. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Nguồn tiền từ khắp mọi hướng đang chảy về phía tôi. Nguồn tiền từ khắp mọi nơi đang chảy về phía tôi. Tôi luôn trong tâm thái đón nhận cơ hội và tiền bạc. Tiền sinh sôi nảy nở không giới hạn trong mỗi hoạt động kinh doanh, hoạt động đầu tư của tôi. Tôi là bậc thầy thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền về với tôi ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi biết ơn tiền vì tiền đang đến với tôi thật dễ dàng và nhanh chóng.